在寻找天山血潭的过程中，萧炎偶遇被围来到天目山脉，却发现风雷阁派出了天之娇女风珍贵的破宗丹，引来各方。阿兰嫣然这才发现，救了自己的人竟是萧真身，这让他的天山血潭之行更有把握。Không lâu sau, ở trên đỉnh núi Thiên Mộ, trước mặt đám người Tiêu Viêm là một miệng núi lửa cực kỳ rộng lớn chứa đầy dung nham. Ở giữa trung tâm, theo ngón tay chỉ vào vị trí trung tâm miệng núi lửa, thanh âm Kim Thạch tộc trưởng vang lên nói: "Đó chính là Thiên Sơn huyết đàm. Bên trong hỏa độc rất nặng, càng đi xuống nhiệt độ càng cao, 3 ngày thời gian các ngươi phải đi ra, nếu không hỏa độc nhập vào cơ thể, cho dù là lão sư các ngươi ra tay cũng rất khó khu trừ được nó." Nghe được lời này, sắc mặt không ít người đều hơi có chút biến hóa, không nghĩ tới trong Thiên Sơn huyết đàm lại còn có chuyện nguy hiểm như vậy. Còn Kim Thạch nhìn mọi người, ông lại nói tiếp: "Các ngươi hiện tại ở nơi này có 9 người, trong các ngươi có một người không thể tiến vào Thiên Sơn huyết đàm, về phần ai không thể tiến vào, đó là tùy các ngươi." Nói xong, ánh mắt ông chuyển đến trên người Tiêu Viêm, nói: "Ngươi đi theo ta xuống đây." Nghe vậy, mọi người ở đây kể cả Tiêu Viêm đều là ngẩn ra, chợt ánh mắt kỳ dị nhìn về phía Tiêu Viêm. Thấy thế, đến Tiêu Viêm cũng phải kinh ngạc. Ngay lập tức, anh ấy liền hướng về phía Nạp Lan Yên Nhiên dặn dò một chút, rồi liền đi theo vị tiền bối kia. Sau khi đi vào bên trong hang động, Tiêu Viêm liền nhìn thấy Kim Cốc cũng đã chờ sẵn ở đó. Bất chợt, Thạch hướng về Tiêu Viêm và cười nói: "Tiểu tử kia, biết ta gọi ngươi tới làm gì không? Chẳng lẽ là bởi vì thương thế trong cơ thể Kim Thạch tiền bối sao? Xem đi, ta nói tiểu tử này tuyệt đối không phải luyện dược sư bình thường mà. Ngươi có thể nhìn ra thương thế trong cơ thể ta?" "Đúng vậy, tại hạ có thể nhìn ra một chút." "Vậy ngươi nắm chắc có thể chữa khỏi chứ?" "Có thể thử một chút." Dứt lời, Tiêu Viêm liền dùng đấu khí nắm lấy cổ tay của Kim Thạch và bắt mạch cho ông ta. Sau một lúc lâu xem xét, Tiêu Viêm rốt cục cũng chậm rãi mở hai mắt ra, sắc mặt hơi có chút ngưng trọng nói: "Hỏa độc nhập vào cơ thể, hơn nữa là sâu tận xương tủy, hỏa độc xâm nhập sâu như thế là lần đầu tiên ta thấy, muốn khu trừ rất khó, thế nhưng cũng không phải không có cách." "Ngươi nói gì? Ngươi có thể trục xuất Thiên Sơn hỏa độc ở trong cơ thể ta? Nếu vậy, chỉ cần ngươi làm được, ta sẽ cho ngươi một cơ hội thuận lợi để tiến vào đấu tông." Nghe thế, Tiêu Viêm vui sướng, anh ấy nhìn hai vị lão nhân kia dõng dạc nói: "Được." Thấy vậy, tộc trưởng Kim Thạch nhìn Tiêu Viêm nói: "Dưới đáy Thiên Sơn huyết đàm là nơi năng lượng mạnh mẽ nhất, tuy nhiên nơi đó hỏa độc cũng nồng nặc nhất." "Kim Thạch tiền bối, Thiên Sơn hỏa độc trong cơ thể ngài, chẳng lẽ chính là tại đó dính phải?" Nghe vậy, vị lão nhân kia cũng liền gật đầu, sau đó thở dài một tiếng. Còn Tiêu Viêm nhìn hai người kia, anh ấy nói tiếp: "Vậy ý tứ của Kim Thạch tiền bối chính là muốn ta đi xuống dưới đáy Thiên Sơn huyết đàm, dùng năng lượng nơi đó mà đột phá đấu hoàng?" "Đúng vậy, đây là bí địa của Phệ Kim Thử tộc, mặc dù là đám người Phượng Thanh Nhi cũng không biết được cách tiến nhập như thế nào. Cũng có thể, bất quá phải chờ tại hạ thuận lợi từ dưới đáy Thiên Sơn huyết đàm đi ra mới có thể thay tiền bối trừ độc. Một khi đã như vậy thì lão phu tin tưởng ngươi một lần, dưới Thiên Sơn huyết đàm, Phệ Kim Thử tộc đã bày ra không gian kết giới, ngươi cần có vật này mới có thể đi vào." Dứt lời, vị lão nhân kia liền đưa cho Tiêu Viêm một mảnh xương đầu chuột màu vàng lợt, cầm lấy nó, Tiêu Viêm cũng liền cất đi. Sau đó, anh ấy liền rời đi khỏi nơi này, nhìn Tiêu Viêm rời đi, hai vị lão nhân kia thở dài. Sau đó, hai người cũng lập tức bàn bạc với nhau một chút. Cũng trong lúc đó, ở tại Thiên Sơn huyết đàm, trừ 4 người trẻ tuổi đứng đầu tứ các, những người còn lại đang vô cùng ầm ĩ. Bất chợt, một tên nam tử nhìn ba người còn lại nói: "Theo ta, cứ dựa vào cấp bậc thực lực là được, người nào có thực lực yếu nhất thì tự động rời khỏi." Dứt lời, hắn ta nhìn chằm chằm vào Nạp Lan Yên Nhiên, thấy vậy, nữ nhân kia đáp: "Lấy thực lực của ta, muốn đến nơi đây thật sự khó khăn, nhưng nếu hắn đã vất vả đem ta đến đây, chỉ có Tiêu Viêm mới có thể bảo ta đi, nhưng ngươi thì không thể. Mượn sức người khác mà thôi, chứ bản thân có bổn sự gì." Nghe vậy, đấu khí trong cơ thể Nạp Lan Yên Nhiên bạo phát, nắm chặt trường kiếm trong tay, nàng tùy thời lúc nào cũng có thể cùng đám người kia ngạnh kháng. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, Tiêu Viêm đi tới, thanh âm vang lên nói: "Xem ra, nói nhiều cũng không phải chuyện tốt, ngươi cho rằng cô ấy rời khỏi là tốt nhất sao? Cô ta vốn không phải bằng vào thực lực chân chính mà tới nơi này, danh ngạch chỉ có 8 cái, mà chúng ta nơi này đã có 9 người." Nghe vậy, Tiêu Viêm cười nhẹ, một quyền như sấm chớp xé rách không khí, căn bản không kịp đề phòng, đã hung hăng oanh kích trên lồng ngực nam tử áo trắng, khiến hắn ta thổ huyết bắn bay ra xa. Sau đó, thanh âm vang lên nói: "Hiện tại là đúng 8 người rồi." Biến cố đột ngột xuất hiện, khiến cho mọi người cả kinh. Đợi đến bọn họ phục hồi tinh thần thì chỉ thấy nam tử áo trắng kia đã ngã xuống đất bất động. Ở gần đó, 4 người đứng đầu kia cũng có chút để tâm. Nhìn Tiêu Viêm, Phượng Thanh Nhi nói: "Ra tay quyết đoán, Phong Lôi Các ta làm việc so ra vẫn còn kém ngươi. Cá lớn nuốt cá bé mà thôi, so với Phong Lôi Các ta thật sự không bằng. Nếu không phải Thiên Sơn huyết đàm chuẩn bị xuất hiện, bản thân ta thật muốn thử xem không ngoại lực nào trợ giúp, ngươi có thể đạt tới trình độ nào. Nếu Phượng tiểu thư muốn thực hiện lời nói, lúc nào cũng đều có thể." Dứt lời, Tiêu Viêm cười nhẹ khiến Phượng Thanh Nhi tức tối vô cùng.
Xong chuyện, Tiêu Viêm lại nhìn Nạp Lan Yên Nhiên khẽ nói, không có việc gì chứ? Nghe vậy, nữ nhân kia đáp, ta không sao. Dứt lời, theo ánh mắt mọi người nhìn lên, đột nhiên xuất hiện thanh âm sấm sét, một cái lốc xoáy 5 màu cự đại hiện ra trên miệng núi lửa. Nhìn thấy dị biến trên bầu trời như vậy, đoàn người Tiêu Viêm trong mắt ánh lên vẻ vui mừng nói, huyết đàm xuất hiện rồi sao? Thế thế, chỉ trong tích tắc, Kim Thạch đã xuất hiện ở vị trí trung tâm, thanh âm vang lên nói, bây giờ là thời khắc tốt nhất để đi vào Thiên Sơn huyết đàm, hãy mau động thân. Nghe vậy, tất cả hai cánh khẽ động, mọi người cũng mau chóng động thân phóng lên không trung. Ngay sau đó, thân hình cũng liền lao xuống phía dưới miệng núi lửa, nơi có hỏa diễm nồng nặc. Phía sau, Tiêu Viêm truyền âm cho Nạp Lan Yên Nhiên nói, nhớ kỹ, không cần xâm nhập dưới đáy Thiên Sơn huyết đàm, vừa đi vào trong đó liền gia tăng hấp thu, đây là cơ duyên khó có được. Đa tạ, người về sau nếu còn muốn tìm sư phụ ta, có lẽ nên đi Hoa Tông. Dứt lời, hai người liền lao vào trong huyết đàm, trong khoảnh khắc ngắn ngủi, nơi đây liền trở nên hỗn loạn. Chỉ trong tích tắc, mọi người đã nhanh chóng tìm cho mình một vị trí thích hợp nhiều năng lượng nhất để hấp thu giúp ích cho việc đột phá. Thế nhưng, cũng vì vậy mà nơi đây cũng xảy ra một cuộc xung đột ác liệt, mọi người tranh giành nhau hết sức gắt gao. Quyết liệt nhất có lẽ tới từ 4 người của đứng đầu tứ các, trong làn dung nham kia, bọn họ không ngừng công kích về phía đối thủ của mình. Và rốt cuộc, trong số 8 người, rất nhanh đã có người tìm được nơi thích hợp và bắt đầu hấp thu năng lượng tới từ Thiên Sơn huyết đàm. Rất nhanh, từng luồng năng lượng màu vàng cứ thế đi vào trong cơ thể của họ, khiến cơ thể của từng người nhanh chóng biến đổi, một màu vàng rực cũng liền bao phủ toàn thân. Còn Tiêu Viêm, sau khi đi vào bên trong huyết đàm, anh ấy mặc kệ đám người kia, rất nhanh đã liền đi sâu xuống phía dưới. Cứ như vậy, ước chừng 10 phút không ngừng lặn xuống, trong tay Tiêu Viêm, đầu lông màu vàng lợt từ từ trở nên nóng bỏng, một vài tia hào quang từ giữa lập lòe bắn ra. Một lát sau, thân thể hắn đã hoàn toàn ngừng lại, ánh mắt hừng hực nhìn xuống phía dưới lẩm bẩm nói, đây chính là không gian kết giới sao? Dứt lời, đưa cái đầu chuột nhỏ nhắn kia lên, Tiêu Viêm liền dùng nó để mở ra không gian kết giới ở phía dưới đáy. Thế nhưng, cũng vì Tiêu Viêm mở ra không gian kết giới mà vô tình, một luồng năng lượng kinh khủng đã từ phía dưới đáy phóng ra. Khi đạo năng lượng kinh khủng kia quét qua, nó liền khiến mọi người sợ hãi. Ngay lập tức, Tiêu Viêm phải dùng ra hỏa liên bạo phủ lấy cơ thể. Ở phía trên, tất cả mọi người cũng ngay lập tức dùng ra phòng ngự để chống đỡ, năng lượng bá đạo khiến không ít người phải sợ hãi. Cho dù là Phượng Thanh Nhi, cô ta cũng có chút không chịu nổi. Còn Tiêu Viêm như hiểu ra vấn đề là do mình, anh ấy lấy hỏa diễm bao phủ lấy cơ thể, rất nhanh cố gắng xuống dưới sâu. Sau đó, lấy ra cái đầu chuột màu vàng kia, anh ấy liền đóng lại không gian kết giới phong ấn lại luồng năng lượng mạnh mẽ. Dần đi xuống dưới, lúc này Tiêu Viêm mới thở nhẹ nói, đây là Thiên Sơn hỏa độc sao, lực ăn mòn không ngờ lại khủng bố như vậy, khó trách ngay cả Kim Thạch kia là đấu tông cũng không dám dừng lại ở chỗ này quá lâu. Hít sâu một hơi, Tiêu Viêm cũng liền đi tìm cho mình một vị trí thích hợp, sau đó liền tiến vào trạng thái tu luyện. Cứ thế thời gian trôi qua, thân thể Tiêu Viêm giống như được thoái thai hoàn cốt một lần nữa, kinh mạch cùng đấu khí không ngừng gia tăng. Thoáng chốc, 10 ngày trôi qua, Tiêu Viêm cũng đạt tới cửu tinh đấu hoàng đỉnh phong, chẳng những thế, phân thân còn không ngừng lớn mạnh. Ngồi an tĩnh tu luyện tại chỗ, 78 ngày sau, Tiêu Viêm mới mở hai mắt, thân thể như một viên đạn pháo bắn lên không trung, vượt ra khỏi núi lửa. Ở trên không trung, khi Kim Thạch và Kim Cốc còn đang ngó nghiêng, thì một luồng năng lượng màu xanh kinh khủng khiếp đã phóng lên trời cao. Luồng năng lượng bạo phát khiến thiên địa rung rẩy, cường giả phạm vi ngàn dặm cũng cảm ứng được khí tức đó. Cứ như thế, chân không chạm đất, đứng giữa trời một cách hiên ngang, Tiêu Viêm chính thức bước vào cảnh giới đấu tông cường giả đầy khủng bố. Liệu rằng tiếp theo, tập 101 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!